Từ Myanmar sang Đà Nẵng, anh chàng người Đức như xuyên không, Việt Nam đâu còn là một nước nghèo. Xin chào cả nhà. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Blogger Việt Nam, nơi mà chúng ta xé toạc mọi định kiến, lật tẩy những drama và kể những câu chuyện làm bạn phải há hốc mồm. Nếu bạn chưa bấm nút subscribe thì làm ơn, làm phúc, bấm ngay đi nha, rồi nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video siêu chất nào sắp tới. Hôm nay, mình sẽ kể lại hành trình như xuyên không của một anh chàng người Đức, gọi là anh Đức cho thân mật, người đã bị Đà Nẵng đánh knock out chỉ trong 24 tiếng. Một câu chuyện đầy drama, những cú twist khiến bạn phải tự hỏi, ủa, Việt Nam mình đỉnh thế sao không ai nói. Các bạn mình ơi, ngay khi vừa đặt chân đến Đà Nẵng, anh chàng người Đức sững người. Không phải vì trời quá nắng, cũng chẳng phải vì kẹt xe hay sự ồn ào, mà là vì anh tưởng mình vừa bước vào một chiều không gian khác. Sau gần 1 tháng lăn lộn ở Myanmar, nơi Internet vẫn còn chập chờn như dial cấp thập niên 90, cần VPN để mở Google, và bia thì giá đắt hơn cả ở Thái, anh sang Việt Nam với tâm thế dè chừng. Một quốc gia từng bị gắn mác thế giới thứ 3, chiến tranh triền miên, và với nhiều người châu Âu, vẫn nằm đâu đó trong danh sách đi cho biết, rồi về. Nhưng rồi, chỉ sau 24 tiếng ở Đà Nẵng, mọi định kiến trong đầu anh bắt đầu sụp đổ. Từ chiếc sim 15GB một ngày giá rẻ đến khó tin, đến ly cà phê dừa vỉa hè ngon hơn cả quán Ý ở Berlin. Từ bữa pizza 6 euro mà chất lượng thì châu Âu chính hiệu, cho đến con phố ven sông Hàn rực rỡ như một bản giao hưởng ánh sáng. Đà Nẵng và Việt Nam không còn là một điểm đến nghèo nàn như người ta từng nghĩ. Thậm chí, theo lời anh, so với những gì tôi thấy ở Đức bây giờ, Việt Nam đang tiến nhanh hơn. Vậy điều gì khiến một người Đức đến từ nền kinh tế số 1 châu Âu phải thốt lên như vậy? Điều gì ở Đà Nẵng đã đảo lộn hoàn toàn cách nhìn của anh về Việt Nam? Và làm sao một quốc gia từng bước ra từ tro tàn chiến tranh lại có thể khiến một du khách phương Tây cảm thấy mình đang bị tụt lại phía sau? Hãy cùng mình lật dở từng trang drama của hành trình này và chuẩn bị tinh thần để bị sốc. Sân bay, từ ám ảnh ngộ độc thực phẩm đến phòng chờ xa xỉ. Anh Đức bắt đầu câu chuyện từ sân bay, nơi anh chuẩn bị rời Myanmar để bay đến Đà Nẵng. Sau 1 tháng ở Myanmar, nơi mỗi bữa ăn là một cuộc chiến sinh tồn, anh vẫn còn ám ảnh bởi lần bị ngộ độc thực phẩm khiến dạ dày lên xuống như tàu lượn siêu tốc. Vì thế, anh mang theo một ổ bánh mì từ khách sạn, phòng hờ trường hợp đói mà không dám ăn gì lạ. Nhưng khi bước vào phòng chờ sân bay với chiếc Priority Pass, anh lập tức bị choáng ngợp. Phòng chờ không khác gì một khách sạn 5 sao. Buffet đồ ăn bày la liệt, từ sushi, bánh ngọt, đến trái cây tươi, wifi tốc độ cao, đủ để livestream hay cắp video YouTube mà không lo giật là, và đỉnh nhất là có dịch vụ spa massage ngay trong phòng chờ. Anh Đức kiểm tra bảng giá, 5 đô la Mỹ cho một lần massage chân hoặc massage dầu. Anh lắc đầu, phán một câu đậm chất Đức, đắt quá, thôi để tiền mua đồ ăn ở Việt Nam. Ha ha, rồi anh quyết định không dùng dịch vụ spa, mà chỉ ngồi nhâm nhi một ly cappuccino hoặc latte, vì vẫn còn sợ đồ ăn sau vụ ngộ độc ở Myanmar. Anh kể rằng chỉ dám uống cà phê, không dám ăn gì nhiều, dù buffet trông hấp dẫn đến mức nhìn là muốn lao vào. Chuyến bay đến Đà Nẵng thì đúng chuẩn xịn mịn. Anh được ngồi ở hàng ghế thoát hiểm, chân duỗi thoải mái, không phải chen chúc. Máy bay là loại Boeing mới toanh và chuyến bay vắng tanh, không đông đúc. Anh khen hãng hàng không, có lẽ là Vietnam Airlines, vì dịch vụ nhanh gọn và chuyên nghiệp. Anh còn nhận xét rằng mọi thứ ở sân bay diễn ra suôn sẻ, từ check-in đến lên máy bay, khiến anh bắt đầu cảm thấy hào hứng với hành trình sắp tới. Đặt chân đến Đà Nẵng như du hành thời gian. Vừa hạ cánh xuống sân bay Đà Nẵng, anh Đức lập tức cảm nhận được sự khác biệt. Anh gọi xe Grab từ sân bay về khách sạn và ngay lập tức bị ấn tượng bởi wifi tốc độ cao, không cần VPN như ở Myanmar. Anh mô tả cảm giác như du hành thời gian từ một nơi lạc hậu, chập chờn sang một thành phố hiện đại, nhộn nhịp và siêu chill. Anh check-in tại Hammer Hotel and Apartment, một khách sạn do người bạn tên Sami gợi ý. Sau chuyến bay dài, anh tự nhận mình hôi như thú, nên vội vàng đi tắm và lên kế hoạch ra ngoài ăn tối. Ẩm thực Đà Nẵng, pizza, bia Laru và cà phê dừa đỉnh cao. Sau khi tắm rửa sạch sẽ, anh Đức ra một quán bar ven sông Hàn, gọi một ly cà phê dừa. Anh mô tả ly cà phê dừa ngọt dịu, mát lạnh, thơm lừng, với lớp kem dừa béo ngậy phủ trên mặt, ngon hơn cả những quán cà phê Ý ở Berlin. Anh ngồi nhâm nhi, nhìn dòng sông Hàn lấp lánh ánh đèn và cảm thấy như đang ở một nơi vừa hiện đại, vừa thơ mộng. Tiếp theo, anh đến một quán pizza và steak gần khách sạn. Anh tò mò xem giá cả ở Đà Nẵng thế nào và khi nhìn menu, anh gần như không tin vào mắt mình. Một chiếc pizza lớn,
đầy ụ topping, chỉ có 180.000 Việt Nam đồng, tương đương khoảng 6 euro. Anh gọi một chiếc pizza pepperoni với giá 6,21 euro và 2 chai bia Larue, mỗi chai chỉ 0,98 euro, tức là khoảng 25.000 Việt Nam đồng. Anh nhận xét bia Larue nhẹ, không đắng, uống vào mát lạnh, như thể vừa tắm biển xong. Anh so sánh giá bia ở Đà Nẵng rẻ hơn cả Thái Lan và Myanmar, nơi mà một chai bia có thể đắt gấp đôi hoặc gấp 3. Pizza được giao đến bàn trong vòng 5 phút, nhanh đến mức anh Đức phải thốt lên, nhanh thế này thì Đức cũng không làm được. Anh mô tả pizza có lớp vỏ mỏng kiểu Ý, topping pepperoni đậm đà, nhưng không phải là chiếc pizza ngon nhất anh từng ăn. Anh so sánh với pizza ở Bali, nói rằng pizza ở Bali có phần đỉnh hơn về hương vị. Tuy nhiên, với giá 7,37 euro, khoảng 190.000 Việt Nam đồng khi trả tiền mặt, hoặc đắt hơn 3% nếu trả bằng thẻ, 7,59 euro, anh vẫn thấy quá hời. Anh nhận xét rằng Đà Nẵng là một thiên đường về giá cả, nhưng vì khu này đông khách du lịch, giá có thể cao hơn so với các khu vực ít du khách hơn ở Việt Nam. Mình nghe mà gật gù, đúng là khu du lịch thì lúc nào cũng hơi đau ví. Anh còn dự đoán rằng Việt Nam sẽ sớm trở thành Thái Lan 2.0 vì lượng du khách ngày càng tăng, kéo theo giá cả tăng dần. Anh nhắc đến các quốc gia như Bolivia, nơi giá cả cũng đang tăng do du lịch phát triển. Anh kể rằng ở Myanmar, một bữa ăn bình thường có thể tốn 10-15 euro, còn ở Đà Nẵng, với chưa tới 10 euro, anh đã có một bữa pizza và bia no căng bụng. Drama pháo hoa, đi bộ 1 km để rồi, chẳng thấy gì. Sau bữa tối, anh Đức nghe tin Đà Nẵng có bắn pháo hoa vào thứ Bảy hàng tuần, có lẽ là một phần của lễ hội pháo hoa quốc tế, sự kiện nổi tiếng từ năm 2008. Anh hào hứng lên kế hoạch đi xem, nghĩ rằng đây sẽ là điểm nhấn cho ngày đầu tiên ở Đà Nẵng. Nhưng khi hỏi thăm, anh phát hiện giá dịch vụ tăng vọt vào dịp lễ hội. Một buổi massage dầu kéo dài 1 giờ có giá 400.000 Việt Nam đồng, khoảng 13 euro. Anh lắc đầu, ván, đắt thế này thì thà đi ăn thêm một ổ bánh mì. Anh quyết định không làm massage ở đó, mà đi tìm một tiệm khác rẻ hơn. Ha ha, đúng là người Đức, lúc nào cũng tính toán chi ly, không dễ bị dụ đâu nha. Sau một hồi lang thang, anh tìm được một tiệm massage với giá 240.000 Việt Nam đồng, khoảng 7,84 euro cho 1 giờ massage dầu. Anh vẫn không ưng, vì muốn tìm những deal bí mật rẻ hơn nữa, kiểu như những tiệm nhỏ mà dân địa phương hay đi. Anh kể rằng ở Đức, một buổi massage có thể tốn 50 đến 60 euro, nên dù giá ở Đà Nẵng đã rẻ hơn nhiều, anh vẫn muốn săn deal tốt hơn. Anh đi ngang qua mấy tiệm spa, thấy bảng giá mà cứ lắc đầu, như thể bị Việt Nam làm hư với mức giá siêu rẻ. Anh còn mua một chiếc SIM điện thoại với gói 15GB dữ liệu mỗi ngày, giá chỉ 15 euro cho cả tháng. Anh kinh ngạc vì tốc độ Internet ở Đà Nẵng nhanh đến mức có thể cắp video YouTube hay livestream mà không lo giật là. Anh so sánh với Myanmar, nơi mà muốn vào Google hay YouTube phải dùng VPN và tốc độ thì chậm như rùa bò. Anh kể rằng ở Đà Nẵng, Wi-Fi có mặt ở mọi nơi, từ quán cà phê đến nhà hàng, khiến anh cảm thấy như đang ở một thành phố vượt xa Myanmar cả thế kỷ. Đà Nẵng Binai, xe máy điện, tiệc sinh nhật và giao lưu đường phố. Sau khi đi tìm pháo hoa thất bại, anh Đức quyết định đi bộ khám phá đường phố Đà Nẵng. Anh đi hơn 1 km, nhưng khi hỏi người dân địa phương, anh được báo rằng pháo hoa đã kết thúc hoặc không diễn ra hôm đó. Anh hơi thất vọng, nhưng nhanh chóng bị cuốn vào không khí sôi động của thành phố. Anh mô tả đường phố Đà Nẵng đầy xe máy chạy vèo vèo, không có vỉa hè đúng nghĩa, nên người đi bộ phải len lỏi dưới lòng đường. Anh so sánh với Sài Gòn, nói rằng giao thông Đà Nẵng đã đủ hỗn loạn, nhưng Sài Gòn chắc còn kinh khủng hơn. Trong lúc đi bộ, anh bắt gặp một nhóm trẻ em đi xe máy điện, cười đùa rôm rả. Anh còn được mời tham gia một bữa tiệc sinh nhật ngay trên đường phố. Mọi người đeo khẩu trang, chơi trò chơi và uống bia. Anh Đức hào hứng tham gia, chụp ảnh cùng người dân địa phương và uống bia với họ. Anh kể rằng mọi người rất cởi mở, cứ mời anh chụp ảnh và uống bia, như thể anh là ngôi sao của bữa tiệc. Anh còn gặp một anh chàng người Ấn Độ nhận ra mình là vlogger, hét lên, tôi biết anh trên YouTube. Anh Đức cười lớn, nhưng cũng lo lắng vì sợ kênh mình thu hút nhiều follower ma, tức là những người theo dõi không tương tác, làm ảnh hưởng đến thuật toán YouTube. Anh đi ngang qua các quán ăn đường phố, thấy bánh mì, bún bò và cả bia Heineken được bày bán khắp nơi. Anh choáng ngợp với sự phong phú của đồ ăn, nói rằng ở đây cái gì cũng có, chọn món nào bây giờ. Anh còn kể rằng ở Myanmar, đồ ăn đường phố không đa dạng và giá thì đắt hơn nhiều. Anh nhắc đến di sản ẩm thực từ thời Pháp thuộc như bánh mì và nói rằng đây là một trong những món ăn ngon nhất anh từng thử. Khách sạn đau ví và màn sửa điện thoại thần tốc. Sau một ngày dài, anh Đức trở về khách sạn,
Hammer Hotel and Apartment, giá 24 euro đêm, khoảng 600.000 Việt Nam đồng. Anh than rằng phòng nhỏ, giường không thoải mái và áp lực nước yếu, khiến anh cảm thấy giá này hơi đắt so với chất lượng. Anh so sánh với Myanmar, nơi khách sạn cũng đắt nhưng ít nhất có không gian rộng hơn. Anh cân nhắc chuyển sang Huế vì nghe nói ở đó giá khách sạn rẻ hơn, nhất là khi Đà Nẵng đang vào mùa lễ hội pháo hoa, khiến giá cả tăng cao. Rồi đến đoạn sửa điện thoại, một trong những drama đỉnh cao của chuyến đi. Điện thoại của anh Đức bị nứt màn hình nên anh mang đến một tiệm sửa chữa ở Đà Nẵng. Giá thay màn hình là 7 triệu Việt Nam đồng, khoảng 230 euro, rẻ hơn nhiều so với Thái Lan, nơi anh từng được báo giá cao gấp đôi. Chỉ trong vài tiếng, điện thoại đã được thay màn hình mới, còn được bảo hành 3 tháng. Anh nhận xét rằng màn hình mới không mượt bằng bản gốc, nhưng anh vẫn hài lòng vì dịch vụ nhanh chóng và nhân viên nhiệt tình, nói tiếng Anh lưu loát. Anh kể rằng ở tiệm sửa chữa, mọi thứ diễn ra nhanh gọn, như thể chỉ cần chớp mắt là xong. Anh còn ghé một cửa hàng bán điện thoại, Cellphone S, để xem có nên mua máy mới không. Anh xem xét một vài mẫu điện thoại, nhưng cuối cùng quyết định thay màn hình để tiết kiệm thời gian và tiền bạc. Anh nói rằng ở Đà Nẵng, dịch vụ sửa chữa không chỉ rẻ mà còn chuyên nghiệp, khiến anh cảm thấy đáng đồng tiền bát gạo. Ẩm thực đường phố, bánh mì 20k và nước mía ngon hơn cả châu Âu. Một trong những khoảnh khắc đáng nhớ nhất là khi anh Đức thử bánh mì vỉa hè. Anh gọi một ổ bánh mì giá 20.000 Việt Nam đồng, khoảng 0,65 euro, với pate béo ngậy, rau sống giòn tan và một chút tương ớt cay xè. Anh khen bánh mì tươi, ngon và đánh bại mọi món ăn đường phố anh từng thử ở Myanmar. Anh còn uống một ly nước mía, gọi là limonade theo kiểu Đức, giá chỉ 10.000 Việt Nam đồng, khoảng 0,33 euro. Anh mô tả nước mía ngọt thanh, mát lạnh và nói rằng ngon hơn cả mấy loại nước ép ở châu Âu. Anh nhận xét rằng ẩm thực đường phố ở Đà Nẵng phong phú đến mức khiến anh choáng ngợp. Anh đi ngang qua các quán bán bún bò, phở và cả mì Quảng, nhưng vì mới đến, anh quyết định bắt đầu với bánh mì để an toàn. Anh kể rằng ở Myanmar, đồ ăn đường phố thường đơn điệu và giá thì đắt hơn nhiều, một bữa ăn vỉa hè có thể tốn 5 đến 7 euro. Còn ở Đà Nẵng, với chưa tới 1 euro, anh đã có một ổ bánh mì ngon đến mức muốn ăn thêm 10 ổ nữa. Anh còn nói về sự phát triển của Việt Nam, rằng đất nước này không còn là quốc gia thế giới thứ ba như nhiều người phương Tây vẫn nghĩ. Anh so sánh với Đức, nơi mà giá cả ngày càng đắt đỏ, còn ở Việt Nam, mọi thứ từ ăn uống đến dịch vụ đều rẻ và chất lượng. Anh mô tả Đà Nẵng sạch sẽ, không khói bụi và không khí trong lành, trái ngược hoàn toàn với Myanmar, nơi đường phố đầy bụi và rác. Gặp Marcus, hướng dẫn viên siêu chất và những bí mật Đà Nẵng. Điểm nhấn lớn nhất của video là khi anh Đức gặp Marcus, một anh chàng người Đức sống lâu năm ở Đà Nẵng, có kênh YouTube Sami und Marcus. Hai người dẫn nhau đi ăn ở quán Mia Food and Drink, gọi món Mia Good Morning, một combo gồm trứng ốp la, thịt xông khói, bơ, rau xanh và bánh mì, giá chỉ 2,3 euro, khoảng 60.000 Việt Nam đồng. Anh Đức khen món này ngon như ăn sáng ở Đức, nhưng giá thì rẻ hơn cả một ly cà phê ở Berlin. Anh mô tả trứng ốp la được làm vừa chín, lòng đỏ còn chảy, thịt xông khói giòn tan và rau xanh tươi mát, khiến anh cảm thấy như đang ăn ở châu Âu. Marcus chia sẻ chi tiết về cuộc sống ở Đà Nẵng. Anh kể rằng thuê một căn hộ khách sạn chỉ tốn 205 euro tháng, khoảng 5 triệu Việt Nam đồng, rẻ hơn nhiều so với phòng trọ ở Sài Gòn hay Hà Nội. Anh còn nói rằng Đà Nẵng và Huế đã sáp nhập thành một khu vực hành chính, với kế hoạch xây sân bay quốc tế mới cách Đà Nẵng 90 km. Anh Đức nghe mà mắt tròn mắt dẹt, nói rằng Đà Nẵng phát triển nhanh đến mức khiến Đức có phần hụt hơi. Hai người tiếp tục ghé một quán cà phê gia đình, gọi cà phê dừa giá 30.000 Việt Nam đồng, khoảng 1 euro, và được tặng thêm trà xanh miễn phí. Marcus giải thích rằng ở Việt Nam, nước uống thường được đun sôi, nên rất an toàn, không như Myanmar, nơi anh Đức từng lo lắng mỗi khi uống nước. Anh Đức khen cà phê dừa ở đây ngon hơn cả ly đầu tiên anh uống, vì có thêm lớp kem dừa dày và vị ngọt đậm đà. Marcus còn dẫn anh Đức đến một phòng gym, nơi anh đăng ký gói 8 tháng với giá 3 triệu Việt Nam đồng, khoảng 100 euro. Anh Đức kinh ngạc vì giá này rẻ hơn cả một tháng tập gym ở Thái Lan hay Đức. Marcus kể chuyện từng nhặt được 100 đô la Mỹ trên đường phố Đà Nẵng, cười lớn và nói, ở đây, tiền nằm đầy đường. Anh Đức bật cười, nhưng cũng gật gù, nói rằng Đà Nẵng đúng là thiên đường cho dân du lịch bụi. Họ còn khám phá một quán bar kiểu Đức, nơi phục vụ bia và xúc xích, một cửa hàng tiện lợi 24/7 với đủ loại đồ ăn vặt và một bãi biển với ghế nằm giá 40.000 Việt Nam đồng một ngày, khoảng 1,3 euro. Anh Đức nhận xét rằng bãi biển Mỹ Khê đẹp không kém gì Bali, nhưng giá cả thì rẻ hơn nhiều. Marcus còn chia sẻ về visa,
Người Đức được ở Việt Nam 45 ngày không cần visa, hoặc có thể xin visa 3 tháng với giá 25 euro. Muốn ở lâu hơn thì phải đầu tư lớn, 100.000 đô la Mỹ, hoặc kết hôn với người Việt để xin quốc tịch. Anh Đức nghe xong thì cười lớn, nói rằng cưới vợ Việt nghe cũng hấp dẫn đấy, nhưng chắc tôi chưa sẵn sàng. Các bạn ơi, điều làm mình ấn tượng nhất là cách anh Đức lật đổ định kiến về Việt Nam. Ảnh bảo rằng Việt Nam không còn là quốc gia thế giới thứ ba như nhiều người phương Tây vẫn nghĩ. Từ những con phố sạch sẽ, internet nhanh như gió, đến giá cả siêu rẻ và con người thân thiện, Đà Nẵng đã khiến anh ấy phải thốt lên, Việt Nam đang tiến nhanh hơn cả Đức. Mình nghe mà tự hào muốn khóc, kiểu, Việt Nam mình đâu còn là nước nghèo, tụi tôi đang vươn lên mạnh mẽ đây. Ảnh còn so sánh Đà Nẵng với Bali, với Pattaya, nhưng nhấn mạnh rằng Đà Nẵng vẫn giữ được bản sắc Việt Nam, 95% nhà hàng là do người Việt vận hành, không bị Tây hóa quá đà. Mình nghe mà thấy đúng, Việt Nam mình không chỉ đẹp, mà còn giữ được cái hồn, cái chất riêng mà không nơi nào có được. Ảnh còn kể là ở Đức, đi ăn một bữa pizza tốn cả 20 euro, còn ở Đà Nẵng, chưa tới 7 euro mà ngon chẳng kém. Nghe mà mình muốn hét lên, thấy chưa, Việt Nam mình vừa rẻ vừa chất. Anh Đức còn nhận xét rằng Việt Nam phát triển nhanh đến mức khiến Đức, nền kinh tế số 1 châu Âu, có phần hụt hơi. Ảnh kể là ở Đức, nhiều thứ đang trở nên đắt đỏ, còn ở Việt Nam, từ bánh mì, cà phê, đến dịch vụ sửa điện thoại đều rẻ và nhanh. Các bạn thân mến, sau tất cả, khi ngồi một mình trong quán cà phê Đà Nẵng nhìn dòng người qua lại, anh chàng người Đức chỉ còn biết thở dài, nếu đây là quốc gia nghèo, thì chẳng hiểu Đức đang giàu cái gì. Anh không nói bằng sự mỉa mai, mà bằng sự thành thật đến cay đắng. Sau một hành trình từ một Myanmar hỗn loạn, anh đã bước vào một thế giới hoàn toàn khác, nơi người dân không cần nói tiếng Anh lưu loát nhưng vẫn thân thiện. Nơi vỉa hè không phải để ngủ mà là nơi để sống, nơi người trẻ không ngồi than mà đang dựng nên tương lai. Việt Nam, từng bị gán mác quốc gia đang phát triển, lại trở thành nơi khiến một người Đức như anh phải nhìn lại chính tư duy của mình. Không phải vì Việt Nam quá hoàn hảo, mà vì thế giới đã thay đổi, chỉ có định kiến là đứng yên. Nếu bạn thích câu chuyện này, đừng quên bấm like, share và subscribe kênh Blogger Việt Nam. Nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo. Comment dưới đây để kể bạn yêu Đà Nẵng vì điều gì, hoặc món ăn nào khiến bạn phát cuồng nhất. Hẹn gặp lại trong video sau. Bye bye!